Ừ. Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ review qua về tiếng clicky của 4 loại Skybox này. Thì mình sẽ không đi sâu vào chi tiết những cái cấu tạo, cấu trúc cũng như là cái click bar của nó, bởi vì là đã có một bài mổ xẻ chi tiết của bác Long Hải có đăng trên group rồi. Là mình là một boy mê clicky nên là chỉ có review sơ qua về những cái tiếng của nó và có so sánh thêm chung với tiếng của Cherry Green, Cherry Blue. Đây. Okay. Thì sơ bộ qua bốn loại này là White, J, Pale Blue và Navy. Thì trong này thì White và Pale Blue thì dùng click bar thường có operating force là 50g và 60g lần lượt. Thì cái operating force này thì bên Kai nó tính là sau khi mà vượt qua cái ngưỡng click bar này là 50g, nhưng mà để cái lực mà để vượt qua click bar này thì nặng hơn tí. Thì các bạn có thể nhìn trên cái biểu đồ của Kai Box thì sẽ thấy được cái này. Còn J thì chung là so với lại White, nhưng lại có cái click bar dày hơn, tạo ra cái tiếng to hơn và lực nhấn cũng nặng hơn. Tương tự thì Navy cũng chung là so với Pale Blue, nhưng có click bar dày hơn. Thì sau đây là tiếng naked, không xài keycap. Có thể thấy là tiếng của White và Pale Blue khá giống nhau, về tiếng J, Navy khá giống nhau. Tiếng của J với Navy thì hơi to hơn tí, tiếng chói hơn. Keycap mình sử dụng là GMK. Mình lắp đều hết một hàng như thế này cho nghe được nhiều loại profile. Sau khi lắp keycap vào thì có vẻ là Pale Blue tiếng nó hơi trầm hơn một chút so với lại là White. Tiếng của Navy và J thì không khác lắm. Mình gõ là không có tiếng bottom out nha, cho mọi người dễ phân biệt.
Cá nhân thì mình thích tiếng của Navy nhất, rồi lực bấm cũng vừa tay mình. Về lực bấm thì mình thấy như là khi mà mình khi vượt qua cái lực này thì hai cái như là switch này không khác nhau lắm về lực, tương tự với hai switch này. Nhưng mà khi vượt qua lực thì cái độ nặng của lò xo làm cho nó khác hơn. Cái click 3 góc này khó thấy, thì khi mà vừa ấn xuống là click 3, vừa đụng cái này là click 3 luôn rồi. Nhưng mà khi ấn đến bottom out và kéo nhẹ lên thì lực của hai switch này bằng nhau, tương tự lực lò xo đẩy lên bằng nhau. Nên có thể thấy chính xác là Kyle đã dùng chung một loại lò xo cho các loại hai cái này. Sau đây thì mình so sánh với lại là Cherry. Cherry Blue dùng chung một loại keycap trên cây luôn, vì nó quá nhẹ hơn cả White, dễ bị tiếng bottom out. Tiếng của Cherry Blue nghe vẫn nhỏ hơn một chút. So sánh với lại Cherry Green. Tiếng của Cherry Green có vẻ cao hơn. Thì mình có thể thấy được là những cái switch này của Kyle làm khá là ổn trong việc mà sáng tạo về cái phần click 3 mà để riêng ra để không có bị mất click key, và tạo nên cái tiếng kêu nó đặc trưng và có thể dễ thay đổi như vậy thì mình rất là hài lòng. Còn về chất lượng và độ bền thì còn phải qua một thời gian để kiểm chứng nữa. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi.